Cuba rất đẹp nhưng có lẽ về đêm thì Cuba sẽ tối hơn phần còn lại xung quanh, cụ thể là phần Florida của nước Mỹ, bởi vì Cuba đang thiếu điện. Phía sau những chiếc xe cổ đầy màu sắc và những điệu nhảy sôi động là một thực tế khắc nghiệt. Cuba đang thiếu dầu nghiêm trọng, từ đó dẫn đến thiếu điện và đời sống rất là vất vả. Đây rõ ràng là một chuyện rất lớn. Một quốc gia tiêu thụ khoảng 100.000 thùng dầu mỗi ngày, nhưng tự khai thác chỉ được khoảng 1/3 chỗ đó. Nghĩa là mỗi ngày họ thiếu ít nhất là khoảng 60.000 thùng dầu đổ lên. Một khoảng trống cực kỳ lớn với nền kinh tế vốn đã khó khăn, vốn đã mỏng manh vì cấm vận kéo dài nhiều thập kỷ từ nước Mỹ. Và khi nguồn dầu từ Venezuela bị gián đoạn sau những biến động của nước này, thì Cuba gần như rơi vào tình trạng thiếu máu, bởi vì dầu là máu của kinh tế. Trong lúc ấy, Nga và Trung Quốc xuất hiện. Nga và Trung Quốc đang viện trợ Cuba những gì, và cái sự viện trợ này nó có giống của Việt Nam hay không? Nga không nói nhiều mà đã thực hiện khá nhanh chuyển dầu sang Cuba với hình thức được gọi là viện trợ nhân đạo. Đây không phải là bán dầu mà là hỗ trợ khẩn cấp. Nga xác nhận việc chuyển giao dầu thô và sản phẩm dầu mỏ sẽ sớm diễn ra. Tức là trong bối cảnh Cuba gần như thiếu nhiên liệu trong nước cho cả hệ thống điện, thì Nga đã quyết định hãy bơm máu và năng lượng cho cơ thể đang suy kiệt của Cuba. Chúng ta phải hiểu như thế này. Hệ thống điện của Cuba phụ thuộc rất lớn vào nhiệt điện, và nhiệt điện này thì chạy bằng dầu nặng. Nếu không có dầu, các nhà máy điện sẽ ngừng hoạt động, và khi điện tắt thì mọi thứ khác cũng sẽ tắt theo. Ví dụ chúng ta dễ hình dung, bệnh viện phải dùng máy phát dự phòng, trường học thì cũng khó mà học hành một cách bình thường được, hãng hàng không không đủ nhiên liệu cho máy bay, rồi giao thông thì đình trệ. Và Nga đang giúp cho Cuba giữ cho ngọn đèn của mình không tắt. Nhưng có một chi tiết còn thú vị hơn như thế này. Nga còn tính đến chuyện đó là sơ tán du khách và phối hợp với hãng Aeroflot tổ chức các chuyến bay đặc biệt. Điều này cho thấy Nga đánh giá tình hình hiện tại ở Cuba là rất nghiêm trọng thực sự về mặt thiếu nhiên liệu. Bởi vì nếu mà không nghiêm trọng thì tại sao họ lại sơ tán du khách của nước mình? Vậy làm cách nào mà Nga bơm được dầu sang cho Cuba? Thì dầu từ Nga sang Cuba bây giờ cũng không có gì là bí mật quá hay không có đường dây đặc biệt gì cả. Nó đi bằng tàu chở dầu bình thường, giống hệt cách dầu được bán ra thế giới. Nhưng cũng có một chút thú vị ở đây, bởi vì Nga cũng đang gặp phải nhiều lệnh cấm vận từ Mỹ và phương Tây. Thì Nga sẽ bơm dầu lên những con tàu rất lớn ở các cảng của họ, thường ở vùng biển Baltic hoặc là Biển Đen, tức là rất xa Cuba. Sau đó tàu sẽ chạy thẳng ra Đại Tây Dương. Hành trình này thì không nhanh đâu, mất khoảng 3 đến 4 tuần, đi một mạch từ châu Âu sang đến vùng Caribe. Khi tới Cuba thì tàu sẽ cập cảng, bơm dầu vào bồn chứa, rồi từ đó dầu được đưa đến các nhà máy điện hoặc nhà máy lọc dầu. Bởi vì Cuba phụ thuộc rất nhiều vào nhiệt điện chạy dầu, nên cứ có dầu của Nga là có điện, không có dầu thì là mất điện. Đơn giản như vậy thôi. Nhưng có một điểm thú vị, Nga hiện đang bị phương Tây trừng phạt, vì vậy họ có thể không dùng tàu mang cờ Nga rõ ràng. Có khi là tàu mang cờ của nước khác, chủ sở hữu lại đứng tên một công ty trung gian. Người ta gọi vui đó là hạm đội bóng tối, tức là tàu cũ mua lại, đổi tên, đổi đăng ký, đi đường vòng để tránh bị gây khó dễ về bảo hiểm hoặc thanh toán. Nó giống như ta bán hàng online nhưng không để lộ địa chỉ của shop. Còn nếu có giống thời Liên Xô hay không về cái cách vận chuyển dầu này thì câu trả lời là giống ở ý nghĩa hỗ trợ nhưng khác hoàn toàn về cách làm. Ngày xưa thì Liên Xô cũng hỗ trợ Cuba bằng dầu. Mỗi năm cung cấp hàng chục triệu tấn, đều đặn suốt hàng chục năm. Cuba đổi lại bằng đường và quan hệ. Khi đó gần như là không có một cái mức giá nào thực sự là giống giá thị trường, không có hệ thống ngân hàng quốc tế siết như bây giờ. Tàu chạy như là tuyến cố định, giống như một đường ống ở trên biển, và cứ thế bơm dầu sang cho Cuba. Còn Nga bây giờ chỉ có thể gửi từng lô. Ví dụ một tàu chở được khoảng 1 triệu thùng dầu, đang ví dụ như thế thôi, và Cuba thiếu khoảng 60.000 thùng dầu mỗi ngày. Nghĩa là một tàu chỉ đủ dùng chưa đầy 3 tuần nếu không có những nguồn thay thế hoặc không có những nguồn bổ sung khác. Vậy là muốn phải duy trì lâu dài, phải có tàu này nối với tàu kia, mà chuyện đó phụ thuộc rất nhiều vào chính trị và tiền bạc. So với thời Liên Xô thì giống ở chỗ Cuba vẫn là điểm nhạy cảm sát nước Mỹ, nên Nga bây giờ và Liên Xô ngày xưa đều phải dè chừng, và khác nhau ở chỗ thế giới bây giờ thì phức tạp hơn nhiều, không còn một khối, một nhóm các nước anh em ở một đường dẫn dầu thường xuyên và liên tục như thời kỳ chiến tranh lạnh nữa. Sau Nga thì chúng ta có Trung Quốc. Nếu như Nga đóng vai trò là cung cấp dầu thì Trung Quốc không chỉ cung cấp dầu mà còn cung cấp thêm những thứ khác nữa. Trung Quốc công bố gửi khoảng 60.000 tấn gạo cho Cuba. Con số này thì không hề nhỏ. Với dân số khoảng 11 triệu người thì 60.000 tấn gạo cũng là rất quý cho Cuba. Ngoài ra còn có 80 triệu đô la Mỹ viện trợ khẩn cấp. Trung Quốc thì chưa công bố chi tiết về lô dầu cụ thể như Nga, nhưng họ tuyên bố sẽ hỗ trợ theo cách tốt nhất có thể và phản đối sự can thiệp từ bên ngoài. Khác với Nga thì Trung Quốc dường như là chơi những nước đi dài hơi hơn. Họ đầu tư hạ tầng, tham gia viễn thông, hợp tác cảng biển, cung cấp tín dụng.
Cuba với Trung Quốc không chỉ là chuyện của dầu, chuyện của gạo, mà đó là một chuyện về chiến lược của Trung Quốc tại khu vực Caribe. Đến đây thì mình rất là quan tâm, tức là Nga và Trung Quốc họ hỗ trợ Cuba như vậy, viện trợ Cuba như vậy, có khác gì Việt Nam hay không? Hay ẩn ý sâu xa là một điều gì? Trước tiên thì phải khẳng định mối quan hệ giữa Nga và Trung Quốc với Cuba bây giờ khác hoàn toàn mối quan hệ giữa Việt Nam và Cuba. Quan hệ giữa Việt Nam và Cuba là một mối quan hệ cực kỳ đặc biệt, mang nhiều yếu tố tình cảm và lịch sử hơn là những toan tính nào đó. Hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao kể từ sau cách mạng Cuba, trong bối cảnh đều trải qua chiến tranh, chịu sức ép từ bên ngoài. Câu nói nổi tiếng của lãnh tụ Fidel Castro, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình, không chỉ là khẩu hiệu mà là một sự phản ánh, sự ủng hộ thực chất trong những năm khó khăn mà Cuba dành cho Việt Nam. Sau này khi Việt Nam bước vào thời kỳ đổi mới, hợp tác giữa hai nước chủ yếu xoay quanh y tế, nông nghiệp, xây dựng và giáo dục, những lĩnh vực thiết yếu và thiết thực cho đời sống của người dân, chứ không phải nằm tạo thế đối đầu với nước thứ ba hoặc là một cái cán cân gì đó. Còn Việt Nam khi đã khấm khá rồi thì luôn luôn và sẵn sàng viện trợ Cuba. Những cái đợt viện trợ do nhà nước thực hiện và do người dân cùng nhau quyên góp thực hiện Cuba đều mang rất nhiều ý nghĩa. Chính vì vậy, quan hệ Việt Nam-Cuba thường được nhìn nhận như một mối quan hệ dựa trên tình nghĩa, dựa trên việc có trước có sau, sự chia sẻ lịch sử và hỗ trợ phát triển, chứ không có những câu chuyện nào xa xôi ở phía sau, giống như câu chuyện trong toan tính của các cường quốc. Còn cái câu chuyện giữa các cường quốc thì sao? Thì chúng ta phải nhớ lại khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962. Nó cũng rất gần với thời điểm bây giờ nếu mà so sánh về mặt ý nghĩa. Đây là một trong những khoảnh khắc căng thẳng nhất trong lịch sử hiện đại. Khi đó thì Liên Xô bố trí tên lửa hạt nhân ở Cuba và khiến Mỹ rất là hoảng sợ. Thế giới suýt chút nữa bước vào một cuộc chiến tranh hạt nhân thực sự bởi vì Cuba quá gần Florida của nước Mỹ. Sự kiện này kéo dài từ giữa đến cuối tháng 10 năm 1962 và được xem là lúc hai siêu cường lúc bấy giờ, đó là Mỹ và Liên Xô, tiến đến gần nhất với một cuộc đối đầu nguyên tử thực sự. Đấy là lịch sử. Nhưng điểm mấu chốt chúng ta cần nhớ ở đây là gì? Đấy là vị trí địa lý và ý nghĩa chiến lược của Cuba. Cuba nằm ngay sát nước Mỹ, nằm trên các tuyến hàng hải chiến lược của Caribe và kể từ thời chiến tranh lạnh đã bị Mỹ coi như một hộp đen an ninh ở miền Tây bán cầu. Vì vậy, khi có các lực lượng hoặc ảnh hưởng của một nước nào đó xuất hiện ở Cuba, thì Mỹ không bao giờ xem đó là một chuyện bình thường. Rõ ràng trong quá khứ và cả trong bối cảnh hiện tại. Lấy ví dụ khủng hoảng tên lửa Cuba để thấy rằng một vị trí như Cuba, một nước như Cuba có thể ảnh hưởng đến lịch sử của cả nhân loại. Quay trở lại bối cảnh hiện nay, chúng ta thấy rằng Mỹ đang siết cực mạnh những chính sách với Cuba. Nước Mỹ gần đây đã chặn dòng dầu từ Venezuela, một nguồn cung truyền thống của Cuba, đồng thời đe dọa áp thuế lên những quốc gia còn bán dầu cho Cuba. Trong cái hoàn cảnh như thế này, sự xuất hiện của Nga và Trung Quốc giống như hai chiếc phao cứu sinh. Nga dù đang chịu trừng phạt từ Mỹ và Liên minh châu Âu khiến doanh thu dầu khí của họ lao dốc, vẫn sẵn sàng tuyên bố hỗ trợ Cuba bằng dầu. Nga hỗ trợ Cuba không đơn thuần vì tình nghĩa lịch sử thời Liên Xô nữa. Đằng sau đó là việc Nga muốn chứng minh rằng họ vẫn có hiện diện tại Tây bán cầu, ngay sát nước Mỹ, trong bối cảnh họ đang bị trừng phạt nặng nề. Việc chuyển dầu sang cho Cuba còn mang tính biểu tượng. Chúng tôi vẫn có bạn bè ở đây, vẫn có chỗ đứng ở đây. Còn Trung Quốc thì có tính toán khác một chút. Trung Quốc đang mở rộng ảnh hưởng toàn cầu, đặc biệt ở Mỹ Latin, nơi họ đã đầu tư hàng trăm tỷ đô la Mỹ trong hơn một thập kỷ qua. Và Cuba chính là một điểm đứng chiến lược trong khu vực đó. Khi Trung Quốc viện trợ lương thực, tiền mặt hay cam kết hỗ trợ xăng dầu, họ không chỉ giúp đỡ một quốc gia mà còn củng cố vị thế của mình trong khu vực mà Mỹ coi là vùng ảnh hưởng truyền thống của nước Mỹ. Vì vậy Cuba giờ đây giống như thời khủng hoảng tên lửa, lại trở thành một nước được quan tâm trong cuộc đối đầu lớn giữa các cường quốc, nhưng bối cảnh đã khác. Ngày xưa là chuyện của chiến tranh, ngày xưa là chuyện của tên lửa, của hạt nhân, và bây giờ là chuyện của cạnh tranh kinh tế, năng lượng, là ảnh hưởng chiến lược. Ngày xưa là chuyện của Mỹ và Liên Xô, bây giờ là câu chuyện của Mỹ, Nga và cả Trung Quốc. Chỉ có Việt Nam vẫn mãi là một người bạn tốt, rất trong sáng của Cuba mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu mà bạn cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục ủng hộ và dõi theo những sản phẩm của Hải Thanh Story cũng như những sản phẩm khác trên hệ thống kênh của mình. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.